linh hoạt. Tôi cho rằng đây là một cái đặc tính khá là thú vị, bởi vì là khi chúng ta nói về các cái hệ thống mà nền tảng công nghệ thông tin vững chắc, là chúng ta nghĩ là vững chắc thì nó sẽ khó linh hoạt. Đấy, nhưng mà đối với cả những cái công nghệ mới hiện nay á, thì chúng ta có thể hoàn toàn đáp ứng được hai cái yếu tố này. Cái vai trò của security đúng như anh em đã chia sẻ, thì nếu nó được đưa vào cái giai đoạn ngay từ đầu khi thiết kế hạ tầng cũng như là phân loại dữ liệu, cách xử lý lưu trữ dữ liệu như thế nào để được đảm bảo an toàn, thì khi chúng ta xây dựng cái hệ hạ tầng đấy nó sẽ được tiện lợi hơn. Như chúng ta đã biết thì để chuyển đổi hệ thống công nghệ thông tin thì hiển nhiên việc chuyển đổi những cái hạ tầng lên điện toán đám mây cũng như đảm bảo về mặt bảo mật là hai cái việc cực kỳ quan trọng. Và bên cạnh đấy thì để có một cái nền tảng công nghệ thông tin vững chắc thì doanh nghiệp cần phải đảm bảo cái hệ thống công nghệ của chúng ta theo đáp ứng với cái hệ thống công nghệ thông tin hai tốc độ. Và như thường lệ, tôi là Vương Quân Ngọc và tôi sẽ là người đồng hành dẫn chuyện cùng tất cả các quý vị khán giả trong các chương trình chuyển đổi số. Xin chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talks. Thì DX Talks là nơi chia sẻ về những câu chuyện chuyển đổi số thuộc các công ty, các tập đoàn hàng đầu của Việt Nam trong tất cả các lĩnh vực, các ngành nghề khác nhau. Chương trình DX Talks được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số thuộc tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và như thường lệ, tôi là Vương Quân Ngọc, tôi là giám đốc tư vấn chuyển đổi số thuộc FPT Digital và tôi sẽ là người đồng hành dẫn chuyện cùng tất cả các quý vị khán giả trong các chương trình chuyển đổi số. Trong số DX Talk lần này thì chúng tôi xin trân trọng giới thiệu các khách mời sẽ đến tham gia của chúng ta. Xin trân trọng giới thiệu anh Nguyễn Minh Đức, nhà sáng lập và là giám đốc của công ty Sarada. Xin trân trọng giới thiệu anh Đỗ Đức Toàn, là giám đốc kinh doanh của công ty Amazon Việt Nam. Xin giới thiệu anh Lê Hùng Cường, phó tổng giám đốc FPT Digital. Trong số DX Talk lần này thì cùng với tất cả các vị khách mời, chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái chiến lược xây dựng nền tảng hạ tầng công nghệ thông tin. Những chiến lược này sẽ giúp cho các doanh nghiệp đóng vai trò thế nào trong toàn bộ quá trình chuyển đổi số, cũng như chúng ta sẽ biết để làm thế nào xây dựng được một cái định hướng cho hạ tầng công nghệ thông tin thực sự vững chắc, những rào cản, những thách thức để xây dựng những cái nền tảng đặc biệt chuyển đến những công nghệ mới như là công nghệ điện toán đám mây, và lời khuyên từ những chuyên gia đến từ lĩnh vực bảo mật để chúng ta có một hệ thống thực sự là hiệu quả. Ngoài ra, chúng ta cũng sẽ biết thêm những mối liên hệ trong quá trình triển khai giữa chiến lược chuyển đổi số và đặc biệt là cái cách thức triển khai trên thực tế, những tiêu chí nào, thay đổi nào đáp ứng để có thể có được một hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin thực sự vững chắc và hiệu quả. Và xin mời các quý vị khán giả cùng lắng nghe với những chia sẻ của khách mời ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết, chuyển đổi số chắc chắn là một phần tất yếu trong sự phát triển. Và với hạ tầng công nghệ hiện nay thì các doanh nghiệp càng ngày càng có thể nhanh chóng có được những hướng đi, những sự phù hợp hơn trong cái sự thay đổi áp dụng công nghệ này, thực hiện cho những cái việc áp dụng công nghệ số cũng như là những cái giải pháp, những ứng dụng vào trong thực tế. Tuy nhiên thì chiến lược nâng cao năng lực công nghệ nó cũng là một phần trong các nền móng trong quá trình chuyển đổi số tại doanh nghiệp. Dưới góc nhìn của một công ty tư vấn thì anh Cường, tôi muốn anh Cường sẽ là người đầu tiên chia sẻ. Anh Cường có thể cho chúng tôi biết là vai trò của chiến lược công nghệ nói chung trong chiến lược chuyển đổi số nó đóng vai trò thế nào, và các doanh nghiệp nên cân nhắc điều gì khi nghĩ, định hướng và xây dựng về chiến lược công nghệ. Xin mời anh Cường. Cảm ơn anh Ngọc. Để chuyển đổi số thì các doanh nghiệp luôn cần chú trọng đến 3 trụ cột chính, không thể tách rời, đấy là chuyển đổi về kinh doanh, về công nghệ và về con người. Do đó chuyển đổi về công nghệ luôn là một trụ cột mà không thể tách rời trong 3 cái trụ cột chính của chuyển đổi số. Chuyển đổi công nghệ thì phải luôn gắn liền với cả cái mục đích của cái chiến lược về kinh doanh để mang lại những cái giá trị cho hoạt động kinh doanh, hoạt động sản xuất. Nói ví von, chúng ta có thể nói cái việc có một cái chiến lược về công nghệ cũng giống như là việc xây một ngôi nhà. Chúng ta cần có một cái nền móng vững chắc. Có một cái nền móng vững chắc cho cái ngôi nhà đấy thì chúng ta mới có thể xây được một cái ngôi nhà đạt được những cái kỳ vọng, những cái mong muốn của người sống ở trong ngôi nhà đấy. Khi nói về nền tảng công nghệ thì chúng ta thường nói về một cái kiến trúc toàn diện bao gồm có nhiều lớp.
Ở lớp thấp nhất chúng ta sẽ có những cái lớp về hạ tầng, chúng ta có những cái nơi chúng ta đặt những cái hệ thống máy chủ, có những cái nơi đặt các cái nền tảng hạ tầng mạng một cách an toàn, một cách bảo mật. Ở trên cái mức về hạ tầng thì chúng ta sẽ có những cái mức về lưu trữ dữ liệu để đảm bảo về những cái dữ liệu đấy sẽ lưu được những cái thông tin từ các cái ứng dụng ở tầng lớp phía trên. Những cái ứng dụng chúng ta sẽ có nhiều lớp ứng dụng liên quan đến hệ thống quản lý nguồn lực của doanh nghiệp ERP, những cái hệ thống quản lý sản xuất MES, hay là những cái hệ thống quản lý khách hàng CRM, hệ thống quản lý marketing. Tất cả những cái ứng dụng đấy sẽ có những cái dữ liệu để chúng ta có thể sử dụng, chúng ta có thể trích xuất được các cái dữ liệu đa chiều phục vụ cho kinh doanh, phục vụ cho lãnh đạo, phục vụ cho quản lý. Đồng hành với cả 3 lớp như tôi vừa chia sẻ ở trên thì chúng ta cũng có những cái phương pháp, những cái chuẩn về xây dựng những cái chiến lược về công nghệ thông tin mà cần mà xây dựng và đảm bảo. Ví dụ cái phương pháp để đảm bảo cho việc phát triển, việc vận hành những hệ thống công nghệ thông tin được một cách an toàn theo chuẩn phát ITIL, như các chuẩn như là COVID đảm bảo cho cái kiến trúc doanh nghiệp một cách vững vàng. Và tất cả những việc đó, một cái việc cực kỳ quan trọng là làm sao đảm bảo cái an toàn bảo mật công nghệ thông tin để cho tất cả những thông tin về hệ thống, về dữ liệu của chúng ta đều được đảm bảo an toàn nhất cho các cái hoạt động kinh doanh vận hành của doanh nghiệp. Bên cạnh những cái việc mà chúng ta cần có một cái kiến trúc, một cái khung dữ liệu, một cái khung về hệ thống công nghệ thông tin vững vàng thì chúng ta cũng cần sử dụng những cái nền tảng về hạ tầng mới nhất, tiên tiến nhất, ví dụ những cái hệ thống nền tảng điện toán đám mây của AWS, hay là những cái phương pháp, những cái dịch vụ, những cái quy chuẩn về an toàn an ninh mới nhất và đảm bảo cho các cái hệ thống công nghệ thông tin vững vàng, như là ở phía bên SiteRadar cũng có thể có những cái giải pháp và những cái phương pháp dịch vụ để có thể giúp cho chúng ta đảm bảo về cái an toàn an ninh thông tin cho doanh nghiệp của mình. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Cường. Như vậy là rõ ràng là việc xây dựng một cái chiến lược về công nghệ nó sẽ đảm bảo được cái hạ tầng, đảm bảo được một cái nền tảng gốc cho doanh nghiệp để có thể thực thi tất cả những cái sự phát triển, những cái ứng dụng trong cái việc tiếp theo là xây dựng được cái chiến lược chuyển đổi số mà nó tương thích với chiến lược kinh doanh. Cũng như là chúng ta sẽ cần phải chú ý đến việc là trong quá trình xây dựng về chiến lược công nghệ thông tin thì những cái công nghệ mới hoặc là những cái yếu tố về an toàn bảo mật để xác định được một cái hệ thống, những cái nền tảng về kiến trúc nó sẽ giúp cho doanh nghiệp dễ dàng hơn trong quá trình chuyển đổi số của mình. Tôi cũng muốn hỏi anh Toàn. Anh Toàn là một chuyên gia của bên công ty Amazon. Thì Amazon cũng đã thâm nhập vào Việt Nam khá lâu. Anh Toàn có thể cho chúng tôi biết rằng nhận định của anh về cái vai trò của việc đảm bảo một cái hạ tầng công nghệ thông tin vững chắc thì với câu chuyện của Amazon so với các doanh nghiệp Việt Nam thì anh thấy hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư thế nào, cũng như là các doanh nghiệp Việt Nam nên chú ý đến những đặc điểm gì khi xây dựng về chiến lược công nghệ thông tin cũng như là về chiến lược công nghệ nói chung trong cái việc phát triển của mình. Xin mời anh. Cảm ơn anh Ngọc. Theo tôi thì cái quá trình chuyển đổi số của doanh nghiệp ấy thì nó giống như là một cái quá trình mà lột xác của doanh nghiệp. Thì cái quá trình này ấy, thì nó diễn ra nhanh hay chậm, thành công hay không thành công ấy, thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố, và trong đó có 3 cái yếu tố nổi bật giống như là anh Cường đã chia sẻ. Thứ nhất là cái khả năng kinh doanh của doanh nghiệp. Ở đây tôi muốn cụ thể hơn một chút nữa, tức là cái kinh doanh đây ấy, thì là phụ thuộc vào cái sự quyết đoán, cái sự nhanh nhạy của lãnh đạo doanh nghiệp, định hướng cái hướng đi của doanh nghiệp tiếp theo như thế nào. Tiếp theo đó là cái khả năng sẵn sàng về nguồn lực, về con người. Ở đây thì là cái sự mà nguồn lực của tổ chức đã sẵn sàng cho cái việc học hỏi những cái công nghệ mới hay là những cái cách thức kinh doanh mới hay chưa, rồi sau đó thì mới đến công nghệ. Đấy, thì cũng đồng ý với cả anh Cường là 3 cái trụ cột quan trọng của cái việc mà hình thành cái quá trình chuyển đổi số của doanh nghiệp. Quay trở lại cái câu chuyện là làm thế nào để mà giúp doanh nghiệp xây dựng được một cái nền tảng công nghệ vững chắc, thì theo tôi thì có 3 cái yếu tố chính. Cái yếu tố đầu tiên ấy thì trong cái kỷ nguyên số như ngày nay thì yếu tố bảo mật thì đối với chúng tôi là yếu tố hàng đầu. Và giống như là tại Amazon, tại AWS thì chúng tôi gọi rằng là Job Zero, có nghĩa là đây là cái công việc đầu tiên chúng tôi phải làm trước khi chúng tôi bắt đầu làm bất kỳ một cái việc gì nào khác. Đấy thì theo tôi thì cái việc mà xây dựng một cái nền tảng công nghệ thông tin vững chắc trong cái quá trình chuyển đổi số ấy, thì nó phải bắt đầu từ cái việc cái hệ thống đó phải được thiết kế để đảm bảo an toàn thông tin, là yếu tố thứ nhất. Cái yếu tố thứ hai là cái tính sẵn sàng cao. Theo một cái báo cáo đánh giá của IDC thì trong số các cái doanh nghiệp ở top 1.000 doanh nghiệp Fortune, hàng năm họ mất từ khoảng 1,2 tỷ cho đến 2,5 tỷ đô cho những cái thiệt hại gây ra do gián đoạn dịch vụ.
Đấy, và đặc biệt là đối với những cái ứng dụng quan trọng như là các cái hệ thống cốt lõi, hệ thống lõi của doanh nghiệp như là core banking hoặc là cái hệ thống ERP ấy, thì mỗi 1 giờ gián đoạn dịch vụ nó có thể gây thiệt hại từ 500 ngàn đến 1 triệu đô la. Thì rõ ràng chúng ta thấy được là cái tính mà liên tục, cái tính mà sẵn sàng cao của một hệ thống công nghệ thông tin nó là một cái yếu tố then chốt khi mà doanh nghiệp thiết kế hay là chúng ta có ý định sử dụng những cái nền tảng công nghệ thông tin trong cái quá trình mà chuyển đổi số của mình. Thế là yếu tố thứ hai. Cái yếu tố thứ ba đối với tôi thì nó là cái tính linh hoạt. Tôi nghĩ rằng đây là một cái đặc tính khá là thú vị, bởi vì là khi chúng ta nói về các cái hệ thống mà nền tảng công nghệ thông tin vững chắc, chúng ta nghĩ là vững chắc thì nó sẽ khó linh hoạt. Đấy, nhưng mà đối với cả những cái công nghệ mới hiện nay thì chúng ta có thể hoàn toàn đáp ứng được hai cái yếu tố này. Tôi đưa một cái ví dụ thế này, tức là trong cái trận đấu bóng đá nam U23 giữa đội tuyển Thái Lan, đội tuyển Việt Nam ra giải chung kết SEA Games 31 thì một cái đài truyền hình lớn ở Việt Nam họ đã phải bật hàng chục nghìn cái máy chủ để đáp ứng cái việc truyền hình trực tiếp cái trận đấu bóng đá đó đến hàng triệu người hâm mộ, không chỉ ở trên toàn quốc mà trên toàn cầu. Và chỉ trong vòng 2 tiếng đó thôi, sau khi 2 tiếng trận đấu kết thúc, lượt người xem giảm đi thì cái hệ thống nó cũng tự động nó cũng tắt các cái máy chủ ảo đi. Thì rõ ràng ở đây là gì? Là trong vòng 2 tiếng đó hệ thống có thể kích hoạt lên được hàng chục nghìn server, và hết 2 tiếng đó thì là hệ thống nó sẽ tự tắt cái số lượng máy chủ ảo giảm dần đi. Thì đấy là cái đặc tính linh hoạt mà tôi nghĩ rằng là các cái doanh nghiệp khi mà chúng ta gọi như là thiết kế ra những cái định hướng kinh doanh mới thì chúng ta cũng phải chú trọng đến cái yếu tố này. Đấy, thì đấy là theo cái góc nhìn của tôi, nó có 3 cái yếu tố. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Toàn. Đây là một cái câu chuyện rất là thú vị, với 3 cái đặc tính mà anh Toàn có chia sẻ từ góc nhìn của tôi rất ấn tượng về câu chuyện của Amazon, khi mà Amazon nói rằng là có một cái đặc tính liên quan từ là Job Zero, đúng không? Để giảm tối đa tất cả những cái thiệt hại có thể xảy ra, và tôi đang hiểu rằng thiệt hại nó có thể ra ở phía bên ngoài, ví dụ như yêu cầu về tính bảo mật, hoặc là cái thiệt hại nó diễn ra trong cái quá trình gián trình. Nếu như bất cứ lúc nào hạ tầng mà chúng ta không đảm bảo thì bây giờ chúng ta cũng biết rằng là bên ngoài nhân lực, vật lực, tài lực thì bây giờ hệ thống thông tin cũng là một trong những yếu tố then chốt để đảm bảo cái tính vận hành liên tục của doanh nghiệp. Câu chuyện về sự linh hoạt, thay đổi mô hình tôi nghĩ là một trong những cái ví dụ rất là hay, và nó thực tế hiện nay nó diễn ra, đặc biệt là với các công ty mà có sự biến đổi, các công ty đang có sự thay đổi và áp dụng những cái mô hình kinh doanh mới, thử nghiệm để tạo ra được những cái phương thức sẵn sàng cho cái chiến lược chuyển đổi số của mình. Một lần nữa cảm ơn những câu chuyện vô cùng thú vị của anh Toàn. Và như có cái biết thì nền tảng công nghệ thông tin vững chắc thì việc đảm bảo bảo mật thông tin như cả anh Cường và anh Toàn nói đều là những điều vô cùng trọng khi chúng ta xây dựng từ quá trình xây dựng chiến lược, chứ không phải là chỉ khi chúng ta đã có một cái hệ thống rồi chúng ta mới thực hiện cái việc này. Vậy thì theo anh Đức, theo anh là nhà sáng lập của Cyradar, cũng như là hiện nay công ty Cyradar đang cung cấp rất nhiều những cái dịch vụ về đánh giá cũng như là kiểm tra, kiểm thử, thử nghiệm hệ thống bảo mật công ty lớn cũng như các công ty vừa và nhỏ tại Việt Nam, thì anh Đức có thể nhận định thế nào về việc làm thế nào để doanh nghiệp có thể hình thành được tư duy và định hướng về hệ thống bảo mật cho hạ tầng công nghệ thông tin của doanh nghiệp, hoặc kể cả những yếu tố bên ngoài phần hạ tầng công nghệ thông tin? Xin mời anh Đức. Vâng, xin cảm ơn anh Ngọc. Thì rõ ràng là như anh Toàn cũng đã nói, chủ điểm về security, về an toàn bảo mật, đối với các cái doanh nghiệp, tổ chức mà muốn chuyển đổi số thì thường nó sẽ là cái thách thức và trở ngại đầu tiên. Họ quan tâm đến việc là tôi có được an toàn không khi đưa lên cloud, hay là các cái ứng dụng của tôi được chuyển đổi thành một cái mô hình mới vận hành thì nó có được an toàn hay không. Thì đấy chính là cái câu hỏi đầu tiên mà các cái doanh nghiệp, tổ chức người ta quan tâm. Và nếu như các cái nhà cung cấp chuyển đổi số hoặc là hạ tầng mà chưa trả lời hoặc chưa làm thỏa mãn các cái doanh nghiệp thì thường là họ cũng sẽ rất là băn khoăn trong vấn đề là liệu tôi có nên chuyển đổi hay không, hoặc là tôi đưa từ một cái hạ tầng tôi tự xây dựng on-premise lên cloud, thì đấy cũng là một cái trở ngại. Và khi các nhà cung cấp dịch vụ, đúng như anh em có chia sẻ, thì đưa ra được cái đáp ứng được những cái đòi hỏi, các yêu cầu của các doanh nghiệp, tổ chức, thì thường họ sẽ trở nên tin tưởng hơn trong quá trình là chuyển đổi. Thì thực tế là nếu như được như mong muốn của Amazon thì sẽ rất là tuyệt vời. Nhưng mà các cái doanh nghiệp hiện nay thì thực tế nó lại là ngược lại. Khi người ta quan tâm đến vấn đề về security, lý do thực sự là như vậy. Tức là bởi vì người ta phải bỏ ra một khoản kinh phí nhất định để đảm bảo an toàn. Nhưng mà cái kinh phí đấy nó không ngay lập tức trực tiếp mang lại cái doanh thu hoặc lợi nhuận, hoặc là có một cái lợi ích khi mà công ty đầu tư một khoản tiền. Chính vì vậy cho nên là người ta sẽ phải cân nhắc, đong đếm cái vấn đề đó là tôi có nên bỏ ra một khoản tiền
cho cái việc đầu tư security hay không. Và thường ở Việt Nam thì trong quá trình thì các doanh nghiệp phải gặp một vài cái sự cố rồi, hoặc là người ta đã bị tấn công hoặc là bị ảnh hưởng trực tiếp, gián đoạn hoạt động bởi những cái cuộc tấn công mạng hoặc là bởi mã độc, thì người ta mới thấy rằng là cái tầm quan trọng của an toàn. Đấy là lý do vì sao ở cái hệ thống on-premise trước kia thì cái việc đầu tư vào an toàn thông tin thường là pha sau chứ không phải pha đầu tiên. Đấy cũng là một cái tôi nghĩ là cái thực tế khách quan. Thì để giải quyết thì chúng ta thấy rõ rằng là đầu tiên là cái việc rủi ro của khi chúng ta không có cái đầu tư về an toàn thông tin, thì như mọi người đều thấy là dữ liệu của chúng ta sẽ ngày càng trở nên quan trọng, đặc biệt là trong quá trình chuyển đổi. Và khi những cái dữ liệu đấy trong một ngày đẹp trời là dữ liệu của công ty chúng ta bị giao bán ở trên mạng, hoặc là mã nguồn của phần mềm của chúng ta bị giao bán, hoặc là tất cả các máy chủ sẽ bị mã hóa hết tất cả các loại dữ liệu bởi mã độc, và sau đó thì hacker đòi tiền chuộc, và nếu như chúng ta không trả tiền thì cũng không lấy được dữ liệu. Thì tất cả những cái sự cố như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến, thứ nhất là uy tín của các doanh nghiệp. Tôi lấy ví dụ như là ngành hàng không của chúng ta là bị ngừng trệ, đúng không? Thì rất là ảnh hưởng. Cái thứ hai thì là vận hành một cái tổ chức, một nhà máy hay là một doanh nghiệp bị ngừng trệ do tấn công thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến doanh thu của doanh nghiệp đấy. Một cái ví điện tử hay một cái ngân hàng điện tử dừng hoạt động thì rõ ràng là ảnh hưởng đến khách hàng luôn, đúng không? Và một cái nữa thì tôi nghĩ rằng là nó ảnh hưởng đến một cái có thể sâu xa hơn một chút. Đấy là nó làm cho cái tính tự tin để các cái doanh nghiệp khác người ta chuyển đổi hoặc là nâng cấp hoặc đưa lên những cái hạ tầng mới cũng bị ảnh hưởng, là do người ta không dám thay đổi, vì thay đổi có thể là bị tấn công. Thì tôi nghĩ đấy là cũng là những cái mà có thể dẫn đến những cái rủi ro khi mà các cái doanh nghiệp không đầu tư vào an toàn thông tin. Thì tôi nghĩ rằng là trong cái xu hướng chuyển đổi số, đặc biệt là lên hệ thống cloud như này, thì các nhà cung cấp hạ tầng nếu đảm bảo cam kết được các cái dịch vụ của mình là sẵn sàng cái tính bảo mật cao, đạt theo các cái tiêu chuẩn là được đề ra của từng lĩnh vực, ví dụ như lĩnh vực tài chính hay là lĩnh vực công nghiệp hay là các cái tiêu chuẩn về an toàn an ninh thông tin, và có sẵn các cái dịch vụ, thì sẽ giúp cho rất nhiều các cái doanh nghiệp họ tự tin trong cái việc chuyển đổi số, và người ta thấy được cái tầm quan trọng của cái dịch vụ. Và một cái nữa thì là một cái công ty cung cấp dịch vụ về an toàn thông tin, thì tôi nghĩ rằng là cái vai trò của security đúng như anh em đã chia sẻ, thì nếu nó được đưa vào cái giai đoạn ngay từ đầu khi thiết kế hạ tầng cũng như là phân loại dữ liệu, cách xử lý lưu trữ dữ liệu như thế nào để được đảm bảo an toàn, thì khi chúng ta xây dựng cái hệ hạ tầng đấy nó sẽ được tiện lợi hơn. Nó giống hệt như chúng ta xây một cái tòa lâu đài hoặc một ngôi nhà, xây xong chúng ta mới xem là đặt camera ở đâu hay là đặt hệ thống cảnh báo ở đâu, thì lúc đấy có thể lại phải đập đi xây lại. Thì rõ ràng là khi trong cái khâu thiết kế đã có những cái tính năng an toàn thì sẽ tiện lợi hơn rất là nhiều, và cái tính phát triển đổi mới của cái hệ thống đấy hoặc là cái tính ổn định của hệ thống nó sẽ được tốt hơn, và nó sẽ giúp cho chủ của cái doanh nghiệp đấy người ta tự tin hơn, người ta biết được rằng là tòa nhà của tôi được thiết kế đã được có những cái lớp bảo vệ ở đâu, thì người ta sẽ tự tin hơn trong quá trình sử dụng và chuyển đổi. Rất cảm ơn phần chia sẻ của anh Đức. Thì, câu chuyện của anh Đức cũng rất là thú vị, và như anh Đức chia sẻ chúng ta có thể thấy rằng là cái định hướng từ việc xây dựng ban đầu tiên, mọi người cũng hay có thói quen là nghĩ rằng bảo mật là có thể là vai trò riêng, vai trò của một người cán bộ công nghệ hoặc là của bộ phận chuyên về bảo mật và bộ phận công nghệ thông tin. Nhưng rõ ràng là cái tư duy định hướng nó phải đến từ những người lãnh đạo của doanh nghiệp, và cái quá trình đầu tư nó phải được xác lập ngay từ việc ban đầu. Bởi vì thực tế ở Việt Nam mình rõ ràng là các doanh nghiệp Việt Nam, và tôi cũng biết khá nhiều ví dụ trong quá trình mà công ty Sarada cũng như là một số đơn vị khác đã phải đi làm công tác giải cứu những doanh nghiệp gặp sự cố bởi bị tấn công mạng hoặc là bởi vì sự gián đoạn bởi những mã độc khiến cho cái hệ thống nó bị ngưng trệ. Tôi cũng rất đồng tình là khi câu chuyện của anh Đức nói rằng là nếu chúng ta có được cái sự thiết kế ngay từ ban đầu trong quy hoạch thì nó cũng sẽ giúp cho doanh nghiệp có một cái định hướng vô cùng rõ ràng, và sẽ giúp cho doanh nghiệp có một cái cách đi, cách vận hành để làm sao có thể chuyển đổi hoặc là đưa những cái ứng dụng thực hiện tốt hơn trong quá trình chuyển đổi số, hoặc là có thể đẩy cái tốc độ chuyển đổi số nó được nhanh hơn. Trong phần tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng nhìn nhận xem thực tế các doanh nghiệp sẽ lưu ý gì khi thực hiện triển khai, hoặc có những nguyên tắc nào mà các doanh nghiệp nên chú ý, cũng như là những lời khuyên mà các chuyên gia của chúng tôi sẽ dành cho các doanh nghiệp trong quá trình chuyển đổi số. Hiện nay trong lộ trình chuyển đổi số mà các doanh nghiệp đang chú trọng
thì việc dịch chuyển từ các hệ thống đầu tư ở dưới mặt đất mà chúng ta dùng từ tiếng Anh là on-premise lên nền tảng điện toán đám mây mà chúng ta hay dùng từ cloud. Đó là một cái công nghệ và là một cái xu hướng, tôi thấy rằng là một xu hướng tận thiếu và dường như không thể chống lại được với xu hướng này. Vậy với vai trò là một nhà tiên phong, Amazon là một công ty tiên phong, song hành cùng các đối tác khác và song hành cùng các đối thủ ở trong cái thị trường của trên toàn thế giới cũng như là Việt Nam, thì anh Toàn có thể cho biết thêm là những cái tác dụng, những cái lợi ích mà các doanh nghiệp, kể cả doanh nghiệp lớn cũng như là doanh nghiệp nhỏ sẽ có được trong cái việc là sử dụng những cái nền tảng điện toán đám mây, thì có lợi gì trong quá trình chuyển đổi số, cũng như là họ cũng sẽ quan tâm là về cái tổng mức đầu tư chi phí, thì liệu rằng câu hỏi là đầu tư vào các hệ thống điện toán đám mây nó có gì lãng phí, hoặc là nó có cái việc là tạo ra được một cái sự đột biến trong đầu tư hoặc chi tiêu không? Thì xin mời anh Toàn có thể chia sẻ cho tất cả các quý vị cùng biết. Vâng, cảm ơn anh Ngọc, một câu hỏi rất là thú vị. Và thì tôi thứ nhất là tôi đồng tình với anh là ngày nay mà khi mà chúng ta nói chuyện về dịch chuyển lên điện toán đám mây thì gần như chúng ta ít gặp phải những câu hỏi là tại sao cần phải chuyển lên điện toán đám mây, mà chúng ta sẽ cần phải trả lời câu hỏi là làm thế nào để chuyển lên điện toán đám mây cho nó hiệu quả. Đấy, giống như anh cũng đặt câu hỏi liên quan đến các cái việc là tổng chi phí đầu tư hay như thế nào. Thế thì bản thân chúng tôi khi đi tư vấn cho khách hàng thì cũng gặp cái câu hỏi tương tự như thế này. Chúng tôi dịch chuyển lên điện toán đám mây thì có lợi gì? Đấy, và có lợi thế nào? Và thế thì khi chúng tôi đối mặt với những câu hỏi này thì bản thân chúng tôi cũng phải có tìm cái câu trả lời. Thì bằng cách gì ạ? Bằng những cái thực tiễn thôi. Thì thông qua khảo sát từ hơn 1.000 các cái doanh nghiệp đang sử dụng các dịch vụ của Amazon Web Service, thì chúng tôi đã thống kê, chúng tôi tổng kết lại và chúng tôi đúc kết thành 4 cái nhóm gọi là lợi chính khi mà doanh nghiệp dịch chuyển lên điện toán đám mây. Cái thứ nhất là cái tiết kiệm chi phí. Cái việc mà chuyển đổi doanh nghiệp lên trên nền tảng đám mây ấy, theo một cách dễ hiểu nhất là giúp cho doanh nghiệp tối ưu được cái tổng chi phí đầu tư công nghệ thông tin của mình. Dựa trên những cái số liệu mà chúng tôi thu thập được ấy, thì trung bình doanh nghiệp sẽ tiết kiệm được 27% cái chi phí hạ tầng công nghệ thông tin trên mỗi một cái người sử dụng cuối. Tôi lấy ví dụ như là một cái khách hàng của chúng tôi là Merchai, là một công ty chuyên cung cấp các cái dịch vụ về sản xuất, hoàn tất đơn hàng cho các cái doanh nghiệp trong lĩnh vực thương mại điện tử ở Việt Nam. Thì với cái việc là họ muốn là xâm nhập ra cái thị trường nước ngoài thì họ sẽ đang đối mặt với cả những cái thách thức về mặt tìm kiếm một cái giải pháp mà nó đảm bảo tiết kiệm chi phí này, đồng thời là có cái khả năng linh hoạt, mềm dẻo mà vẫn đảm bảo được cái tính ổn định cao. Thế thì bằng cách dịch chuyển lên nền tảng Amazon Web Service, Merchai thì đã dịch chuyển hơn 100 cái cửa hàng online của mình lên trên nền tảng cloud. Hiện nay họ đang lưu trữ khoảng 600 TB dữ liệu, và đặc biệt là với cách áp dụng hình thức tiết kiệm chi phí linh hoạt ở trên AWS thì hàng tháng công ty đã tiết kiệm được khoảng 70% cho cái hạng mục chi phí về máy chủ. Thì đấy là cái ví dụ về tiết kiệm chi phí. Cái thứ hai, cái lợi ích thứ hai khi mà doanh nghiệp dịch chuyển lên trên nền tảng đám mây đối với tôi đó là tăng cái hiệu suất làm việc của nhân viên lên. Các cái số liệu thống kê của chúng tôi cho thấy rằng là việc ứng dụng các dịch vụ điện toán đám mây thì giúp cho bộ phận công nghệ thông tin tiết kiệm thêm được 58% số lượng các cái máy chủ ảo cần phải quản lý trên mỗi một nhân viên quản trị. Cái điều này đồng nghĩa với cả cái việc là cái hiệu suất của làm việc của nhân viên là tăng lên 58%. Thì tôi cũng lấy một cái ví dụ thực tiễn. Ở Việt Nam chúng tôi thì công ty Group là một tập đoàn chuyên danh với các lĩnh vực hoạt động trong ngành nghề bán lẻ, phân phối và quản trị vận hành giao vận. Thì với mong muốn là trở thành một cái nhà phân phối hàng đầu cung cấp hàng hóa cho hơn 100.000 các cửa hàng tạp hóa trên toàn quốc, nhưng mà họ lại đối mặt với những khó khăn trong việc đầu tư mua sắm hạ tầng công nghệ thông tin theo cái cách truyền thống như anh Ngọc có chia sẻ đúng không ạ? Thế thì Group đã quyết định là lựa chọn AWS là cái nền tảng hạ tầng điện toán đám mây để triển khai cái giải pháp ERP SAP S/4HANA. Thì chỉ trong vòng 10 tuần thì hệ thống đã được đưa vào vận hành chính thức và giúp cho Group nhanh chóng đạt được cái mục tiêu kinh doanh của mình. Và hơn thế nữa thì toàn bộ cái nền tảng điện toán đám mây để vận hành cái hệ thống ERP đó thì Group chỉ cần có duy nhất một cái người quản trị cho cái nền tảng hạ tầng điện toán đám mây đó. Thì chúng ta có thể thấy là cái việc mà doanh nghiệp đã có những cái lợi ích thiết thực trong cái việc chuyển đổi lên điện toán đám mây liên quan đến cái hiệu suất làm việc của nhân viên. Cái thứ ba tôi muốn nhắc đến đấy là cái tăng cường cái khả năng vận hành. Thì các cái khách hàng mà tham gia khảo sát cho biết rằng là bằng việc chuyển đổi lên nền tảng điện toán đám mây, doanh nghiệp đã hoạt động một cách trơn tru hơn, giảm tới 57% các cái sự cố gián đoạn dịch vụ. Thì ở khía cạnh này thì tôi muốn lấy một cái ví dụ là công ty Enkids Group là một cái chuỗi bán lẻ và sân chơi trẻ em tại Việt Nam. Thì Enkids Group đang quản lý hơn 60 các cái điểm vui chơi tí nị World và 42 cái cửa hàng tí nị Store. Thì với định hướng là trở thành một cái nền tảng cung cấp vui chơi cho trẻ em hàng đầu
thì công ty mong muốn là rút là những cái hạn chế của nền tảng hạ tầng công nghệ thông tin truyền thống vốn đang gặp phải rất nhiều những cái sự cố, cái đoạn dịch vụ, đặc biệt là trong những thời gian cao điểm, ví dụ Trung thu này, hoặc là mùng 1 tháng 6 Tết thiếu nhi này. Đó. Thế thì bằng việc dịch chuyển lên trên nền tảng điện toán đám mây thì Enkit Group đã tiết kiệm được 30% cái chi phí vận hành, và đặc biệt là ứng dụng các cái tính năng tự động co giãn hạ tầng thì hệ thống đã vận hành trơn tru, thông suốt trong cái thời gian cao điểm không còn cái tình trạng mà gián đoạn dịch vụ như trước đây. Cái lợi ích thứ tư đó là cái tính linh hoạt trong kinh doanh khi mà các doanh nghiệp dịch chuyển lên điện toán đám mây. Theo cái khảo sát của chúng tôi thì các doanh nghiệp đã tiết kiệm được khoảng 37% cái thời gian họ phát hành cái sản phẩm mới ra ngoài thị trường. Đấy, thế thì một cái ví dụ ở Việt Nam là Mcredit, là một công ty tài chính tiêu dùng liên doanh giữa Ngân hàng Quân đội Việt Nam và Ngân hàng Shinsei của Nhật Bản. Thì với mong muốn là trở thành một cái công ty tài chính dẫn đầu thị trường, Mcredit đã quyết định là lựa chọn là điện toán đám mây là một cái chiến lược trụ cột, và họ đã quyết định lựa chọn AWS là cái đối tác đồng hành trong cái quá trình mà dịch chuyển lên trên cloud. Thế thì cùng với cái việc hợp tác với AWS như vậy, thì từ khi mà lên ý tưởng kinh doanh mới này cho tới khi mà dịch vụ tới tay khách hàng, Mcredit thì chỉ mất 3 tuần. Thay vì trước đây đối với cả các cái nền tảng công nghệ thông tin cũ thì họ phải mất tới 4-5 tháng. Đó. Thế thì cái lợi thế này đã giúp cho Mcredit đã rút ngắn cái thời gian tung các sản phẩm mới ra thị trường và nhanh chóng vươn lên trở thành một công ty mà có cái mức độ tăng trưởng nhanh nhất thị trường trong cùng ngành. Đấy, thế thì những cái ví dụ vừa rồi ấy, thì là nó giúp cho chúng tôi trả lời được cái câu hỏi khi khách hàng hỏi chúng tôi là dịch chuyển lên trên điện toán đám mây thì mang lại lợi ích gì cho doanh nghiệp. Thì tôi cũng hy vọng là cái 4 cái nhóm gọi như là lợi ích chính như vậy thì có thể là trả lời được câu hỏi vừa rồi của anh Ngọc. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Toàn, cũng rất thú vị. Chúng ta có 4 cái nhóm lợi ích và tôi đặc biệt ấn tượng đến 2 cái nhóm lợi ích trong 4 cái. Cái thứ nhất là tiết kiệm chi phí. Tiết kiệm chi phí thực sự là một trong những cái yếu tố mà các doanh nghiệp vô cùng quan tâm, đặc biệt là với số lượng các doanh nghiệp SMB tại Việt Nam đang chiếm một cái tỷ trọng rất cao. Điểm số 2 tôi cũng nghĩ rằng nó đóng góp cực kỳ lớn cho quá trình chuyển đổi số, đó là việc có thể tung ra các sản phẩm với một tốc độ cao hơn rất nhiều. Cái con số mà bên Mcredit tung ra với cái tốc độ sản phẩm là khoảng 3 tuần thực sự là một con số ấn tượng. Trong quá trình mà tôi biết rằng các đơn vị thực thi về chuyển đổi số, họ cũng rất quan tâm đến cái tốc độ làm thế nào để có thể xây dựng được những cái sáng kiến số và có thể triển khai nhanh để có được những cái ứng dụng, và sau đó thì đánh giá cái tính hiệu quả trước khi có thể nhân rộng được những cái ứng dụng này. Thì một lần nữa cảm ơn cái phần chia sẻ vô cùng thú vị của bên anh Toàn cũng như là công ty Amazon cũng đang đóng góp rất nhiều cho quá trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp tại Việt Nam. Như các quý vị cũng biết thì với hạ tầng công nghệ thông tin thì chúng ta nói từ đầu buổi đến bây giờ, yếu tố bảo mật là một trong những yếu tố vô cùng quan trọng, vì nó không chỉ giúp cho hạ tầng công nghệ thông tin có một cái sự vững mạnh mà nó còn giúp cho hạ tầng đảm bảo được về cái tính vận hành liên tục. Vậy song song với cái quá trình mà xây dựng về chiến lược công nghệ thông tin, xây dựng về chiến lược chuyển đổi số, thì các doanh nghiệp chú ý điều gì trong cái việc mà tạo ra những cái nguyên tắc để có thể hiệu chỉnh, điều chỉnh các cái giải pháp bảo mật của mình nó trở nên tốt hơn hoặc nó trở nên hiệu quả hơn trong cái quá trình vận hành nói chung cũng như là trong quá trình chuyển đổi số? Thì xin mời anh Đức có thể chia sẻ những cái kinh nghiệm mà khi anh thực hiện cái việc này. Xin mời anh. Thì thực tế như tôi cũng đã có chia sẻ thì là cái việc đầu tiên là cái chiến lược về an toàn bảo mật cũng sẽ cần phải đi cùng với cái chiến lược chuyển đổi số của doanh nghiệp. Tức là nó phải gắn chặt với cái việc chuyển đổi số. Và từ đấy thì chúng ta cũng sẽ có được một cái kiến trúc tổng thể từ trên xuống dưới để đảm bảo là những cái dịch vụ chúng ta đưa ra hay là những dữ liệu của chúng ta được lưu trữ, được xử lý ở đâu. Thì đi kèm với nó thì cái chiến lược liên quan đến việc bảo vệ cần lưu ý. Đấy là cái chuyển đổi số và an toàn thông tin là cần phải có xây dựng cùng với nhau ngay từ đầu. Đấy là cái câu chuyện rất là quan trọng. Cái thứ hai thì là chúng ta cũng nên xác định cái việc đâu là cái thành phần cần phải bảo vệ. Tức không phải tất cả các thứ chúng ta đều cần phải bảo vệ như nhau, mà trong quá trình vận hành hoặc ứng dụng của chúng ta đưa ra thì cái dữ liệu nào là dữ liệu quan trọng, và chúng ta sẽ có xếp loại những cái loại dữ liệu cần phải có. Tôi lấy ví dụ như là của ngân hàng thì chúng ta rõ ràng là tài khoản của người sử dụng, đúng không ạ? Số tiền người sử dụng là không được sửa đổi. Hoặc là đối với hệ thống y tế thì là thông tin của bệnh nhân là không được lộ, đúng không ạ? Thì có mỗi một cái ứng dụng khác nhau thì chúng ta sẽ có những cái tính chất khác nhau mà cần phải được đề cao, và tính bảo mật hoặc là tính không được sửa đổi, hoặc là tính không để lộ lọt, hoặc là tính sẵn sàng cao.
tùy nhu cầu hệ thống. Không phải hệ thống nào cũng cần tất cả cái thứ đều đồng đều hết. Và khi chúng ta có cái chiến lược ngay từ đầu thì chúng ta cũng sẽ biết được rằng là cái việc bảo vệ là nên đặt ở đâu và nên cái thành phần nào là thành phần quan trọng. Tôi lấy ví dụ như là chúng ta biết rằng là chúng ta có 10 cái cửa sổ trong một ngôi nhà, đúng không? Và nhà chúng ta là gần đường thì chúng ta cũng sẽ phải có biện pháp bảo vệ cái việc chống trèo lên các cửa sổ đấy. Thì tương tự như vậy thì cái việc là dữ liệu của tôi là dữ liệu về tài chính, không được để sửa đổi, không được sửa chữa, không để lộ lọt, thì tôi sẽ phải bảo vệ những dữ liệu đó. Hoặc là tôi xây dựng một cái trang báo điện tử đi, thì cái dữ liệu của các tin bài thì không có gì là phải bí mật cả, đúng không? Nó là tính công khai. Nhưng mà tôi lại phải tập trung vào cái tính sẵn sàng của hệ thống, không được ngưng trệ. 99,99% là phải online hoặc thậm chí là 100%. Thì cái đấy tôi lại tập trung xây dựng cho cái chiến lược của cái hệ thống báo điện tử. Thì như vậy tôi nghĩ rằng là cái việc phân loại dữ liệu và phân loại cái thành phần tài sản của chúng ta cần phải bảo vệ, thì từ đó thì chúng ta sẽ có cái chiến lược để đưa ra những cái biện pháp để bảo vệ nó. Tôi nghĩ đấy là cái thứ hai mà chúng ta cần quan tâm. Cái thứ ba thì là thường nếu chỉ nhìn từ góc nhìn của kỹ thuật ấy, thì chúng ta thường sẽ hay có cái tính là đưa thêm cái sự phức tạp của cái an toàn bảo mật vào trong cả cái quy trình đấy. Nhưng thực tế thì nó sẽ phải cân bằng giữa cái tính tiện lợi, sự dễ sử dụng của cái hệ thống và cái tính an toàn nữa. Chúng ta mà đi ở sân bay thôi, đúng không ạ? Chúng ta phải kiểm tra đồ đạc rồi các thứ để quét, cởi thêm cái đôi giày ra là đã cảm thấy khó chịu hơn rồi, đúng không ạ? Nếu mà bắt phải cởi hết quần áo ra thì còn khó chịu nữa. Thì tương tự như vậy thì các cái hệ thống phần mềm của chúng ta mà sử dụng để đạt được cái việc an toàn thì chúng ta lại gây ra rất nhiều các khó khăn trong quá trình sử dụng, thì sẽ khó mà có thể đảm bảo được cái tính khả thi của hệ thống. Thì tôi nghĩ là cần phải có sự cân bằng giữa cái tính dễ sử dụng, tính tiện lợi và cái tính an toàn. Tất nhiên là sẽ có thể đôi khi phải đánh đổi, nhưng chúng ta là cái chủ doanh nghiệp cũng sẽ cần phải quyết định xem là lựa chọn cái hình thức nào. Cái tiếp theo tôi nghĩ cuối cùng là các cái dịch vụ đi kèm. Vì thường là an ninh bảo mật thì thường không phải chỉ là mua sắm các cái thành phần hạ tầng chúng đặt ở trong đấy, bật nó cho nó chạy là xong. Mà thường thì cái tính an toàn bảo mật đấy thì nó cũng sẽ cần phải có những cái thường xuyên liên tục, gọi là operation hàng ngày, và kiểm tra đánh giá cũng như giám sát theo dõi để có thể sớm phát hiện ra những vấn đề ở bên trong hệ thống. Nó cũng giống như ở tòa nhà của chúng ta lắp camera xong mà không có ai theo dõi hàng ngày, thì cho dù camera có thông minh đến mấy thì cũng không thể giúp chúng ta ngăn chặn được trộm. Thì tương tự như vậy thì trên một hệ thống mà chúng ta có lắp đặt camera rồi, các hệ thống sensor rồi, chúng ta vẫn phải có những người giám sát, xử lý, và thậm chí là định kỳ đi kiểm tra. Thì cái việc đó nó cũng giống hệt như là trên hệ thống công nghệ, thì cái đấy tôi nghĩ rằng là chúng ta có một cái chiến lược để sử dụng cái gọi là managed service cho cái hệ thống hạ tầng của chúng ta, để luôn đảm bảo là cái tính hệ thống của chúng ta liên tục được theo dõi, giám sát, bảo vệ và phản ứng các sự cố trước khi mà chúng ta gọi là quá muộn. Thì đấy là những cái mà tôi nghĩ là những cái tiêu chí mà các cái doanh nghiệp nên lưu ý khi chúng ta chuyển đổi số về an toàn thông tin. Vâng, rất cảm ơn sự chia sẻ của anh Đức. Anh Đức cũng giống như anh Toàn, anh Đức cũng có 4 tiêu chí, và 4 tiêu chí này tôi nghĩ rằng rất là hữu ích cho doanh nghiệp. Đặc biệt là các doanh nghiệp có thể ngay từ ban đầu xác định luôn trong cái quá trình xây dựng với những cái định hướng, cũng như là trong những cái bản xây dựng kế hoạch của mình về việc tổ chức phân loại dữ liệu, cũng như là cái việc đánh giá những cái chất lượng, đánh giá về cái tính tài sản, đánh giá về mức độ ưu tiên, cũng như là việc xây dựng bộ máy vận hành và cái tính dễ sử dụng. Và cái điểm cuối cùng liên quan đến việc làm sao mà các doanh nghiệp có thể sử dụng những cái dịch vụ. Và hiện nay tôi cũng biết rằng các dịch vụ của chúng ta thì càng ngày nó càng trở nên thuận tiện và dễ sử dụng, cũng như là cái chi phí của cái dịch vụ đó nó rất phù hợp với các doanh nghiệp trong quá trình làm. Và không chỉ các doanh nghiệp lớn mà cũng rất nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng đã có cái sự quan tâm và sử dụng các cái dịch vụ về đánh giá và cũng như là đảm bảo cái tính sẵn sàng về an ninh, an toàn bảo mật của hệ thống. Rất cảm ơn anh Đức về câu chuyện của anh. Như chúng ta đã biết thì chuyển đổi số nó là một quá trình và nó diễn ra liên tục. Thì rõ ràng trong quá trình thực hiện chuyển đổi số, việc tung ra các sản phẩm mới, các dịch vụ mới và các ý tưởng số là một cái điểm quan trọng nhất. Làm thế nào các doanh nghiệp có thể tung ra được các cái sản phẩm, các dịch vụ có thể hoạt động đúng, đủ và nhanh, nhưng cũng không ảnh hưởng đến những cái dịch vụ truyền thống, những sản phẩm truyền thống hoặc là những cái luồng nghiệp vụ truyền thống mà doanh nghiệp hiện vẫn đang sử dụng. Liệu rằng với việc áp dụng thêm cả những yếu tố về xây dựng, yếu tố về chuẩn bảo mật hoặc là hạ tầng điện toán đám mây cũng có hỗ trợ được thêm doanh nghiệp trong việc này hay không? Trong quá trình mà tư vấn chuyển đổi số cho các tổ chức, các doanh nghiệp,
anh Cường có thể chia sẻ thêm cho các quý vị khán giả những nguyên tắc mà những doanh nghiệp nên lưu ý hoặc nên đánh giá xem xét để làm sao có thể thực hiện việc này một cách tốt nhất. Xin mời anh. Cảm ơn anh Ngọc. Như chúng ta đã biết thì để chuyển đổi hệ thống công nghệ thông tin thì hiển nhiên việc chuyển đổi những cái hạ tầng lên điện toán đám mây cũng như đảm bảo về mặt bảo mật là hai cái việc cực kỳ quan trọng. Và bên cạnh đấy thì để có một cái nền tảng công nghệ thông tin vững chắc thì doanh nghiệp cần phải đảm bảo cái hệ thống công nghệ của chúng ta với cái hệ thống công nghệ thông tin 2 tốc độ. Ở đây chúng ta có một bên là hệ thống công nghệ thông tin với tốc độ chậm với những hệ thống nền tảng core lõi của doanh nghiệp, bao gồm những cái hệ thống như là hệ thống tài chính kế toán, hệ thống kinh doanh, hệ thống sản xuất. Những hệ thống đó là những hệ thống cơ bản nhất và xuyên suốt của doanh nghiệp. Và bên cạnh cái hệ thống core lõi đó thì ta sẽ có một cái hệ thống vệ thống mang tính linh hoạt cao, mang tính tốc độ cao, và doanh nghiệp thường xuyên sẽ cần có những cái thay đổi, có những cái sáng tạo để mang lại những cái hiệu quả, những cái tiện nghi nhất cho người sử dụng. Ở đây bao gồm cả những nhân viên, lãnh đạo và bản thân khách hàng của doanh nghiệp. Ở đây là mảnh đất rất là màu mỡ cho việc tất cả mọi người sẽ cùng nhau sáng tạo. Đồng hành với cái việc giữa hai cái hệ thống core lõi và hệ thống vệ tinh thì cái bản chất của cái việc phát triển các cái hệ thống nó rất là khác nhau. Nếu như chúng ta phát triển những cái hệ thống core lõi thì thông thường thời gian để phát triển, thời gian để triển khai thường sẽ dài, và cái độ chắc chắn của cái hệ thống này nó mang tính rất là cao. Gần như là chúng ta sẽ chắc chắn cái việc triển khai đó thành công. Tuy nhiên ngược lại, khi chúng ta làm sáng tạo, những cái sáng kiến số thì cái yếu tố quan trọng nhất ở đây là cái tính linh hoạt. Như anh Toàn lúc nãy có nói là cái thời gian để có thể triển khai, thời gian để ra những cái sản phẩm một cách nhanh nhất, đấy chính là những cái tiêu chí cần đặt để quan trọng trong những cái hệ thống vệ mà chúng ta cần để phát triển. Trong cái quá trình mà thực hiện những cái sáng tạo này thì khi phát triển những cái ứng dụng hệ tinh thì chúng ta cũng cần áp dụng những cái mô hình phát triển ứng dụng theo cái cách mới. Đặc biệt ví dụ chúng ta nên theo những cái phương hình mang tính lặp đi lặp lại. Chúng ta sẽ có những cái sản phẩm là MVP, tiếng Anh là Minimum Viable Product, là những cái phiên bản thử nghiệm để chúng ta làm nhanh, đưa nghiệm người dùng, cho người khách hàng, cho nhân viên để sử dụng, để nhanh chóng chúng ta có được những cái phản hồi từ khách hàng, từ người sử dụng, từ đó có thể cải thiện, nâng cấp được cái sản phẩm của mình để nhanh chóng đưa ra cái sản phẩm cuối cùng. Chính vì thế cái yếu tố cực kỳ quan trọng ở đây sẽ là về tính linh hoạt, tính sẵn sàng của các cái sản phẩm, các cái giải pháp số. Thì bên cạnh những cái yếu tố như vậy, một trong những cái yếu tố quan trọng nữa trong cái việc phát triển các cái hệ thống về công nghệ thông tin, đấy chính là chúng ta sử dụng được nhiều nhất những cái sản phẩm, những cái hệ thống có sẵn, những cái nền tảng có sẵn, ví dụ như điện toán đám mây, ví dụ như là phần mềm mã nguồn mở, ví dụ như các mô hình API, microservice. Là có thể chúng ta tưởng tượng như là thay vì việc chúng ta cần phải xây một tòa nhà từ đầu thì chúng ta sẽ có những cái module có sẵn để chúng ta có thể lắp ghép một cách nhanh chóng, đưa ra những sản phẩm nhanh nhất đối với thị trường cho khách hàng. Ở thời của chúng ta ngày nay thì chúng ta nói chuyển đổi số không phải là cá lớn nuốt cá bé nữa, mà là cá nhanh nuốt cá chậm. Với việc đảm bảo những cái mô hình phát triển hệ thống công nghệ thông tin đạt tốc độ cao, đạt độ linh hoạt cũng như đảm bảo độ an toàn, bảo mật thì chúng ta hy vọng doanh nghiệp sẽ thành những con cá nhanh để có thể mau chóng đạt được những cái hiệu quả tốt nhất của chương trình chuyển đổi số. Vâng, rất cảm ơn phần chia sẻ của anh Cường. Rõ ràng là với lời khuyên của anh cho các doanh nghiệp trong việc xây dựng một cái mô hình công nghệ thông tin 2 tốc độ thì vừa đảm bảo cho doanh nghiệp có thể giữ vững được tất cả những cái điểm cốt lõi của mình trong những cái nền tảng hoạt động mà doanh nghiệp hiện đang cố định, đang gắn vào, đồng thời cũng giúp doanh nghiệp có thể chuyển đổi nhanh hơn bằng cách là đưa những cái hệ thống, đưa những cái ứng dụng hoặc những sáng kiến khi mà doanh nghiệp muốn áp dụng vào để tạo ra những cái giá trị mới, những cái giá trị ban đầu tiên có thể nhân rộng và khiến cho doanh nghiệp có những cái thực sự có những kết quả trong quá trình chuyển đổi số. Và đặc biệt nữa, tôi cũng cho rằng là với Việt Nam hiện nay thì với sự linh hoạt, với khả năng và cũng như là với cái việc đầu tư hỗ trợ của các hãng như Amazon hoặc là với các công ty như Sairada giúp cho các doanh nghiệp trong cái việc là tiết kiệm hơn trong việc đầu tư và có thể có những cái kết quả nhanh hơn trong quá trình chuyển đổi số.
Thì một lần nữa xin cảm ơn 3 diễn giả đã cùng đồng hành với tôi trong số DX Talks lần này về chiến lược công nghệ thông tin, về nền tảng điện toán đám mây, cũng như việc xây dựng một cái chiến lược hoặc những cái điểm lưu ý về an toàn, bảo mật thông tin. Cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã theo dõi chương trình. Để theo dõi những cái thông tin mới nhất thì xin mời tất cả các quý vị tiếp tục truy cập vào trang web của FPT Digital để nhận thông báo. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các quý vị trong các số DX Talk lần sau.